Đến một ngày nào đó, đến một ngày nào đó, ta nhận ra bên cạnh niềm vui khi mọi thứ thuận theo ý mình, còn có thứ niềm vui khi chấp nhận điều gì đó mình không như ý. Đến một ngày nào đó, ta nhận ra bên cạnh niềm vui của cảm giác chiến thắng vinh quang, còn có niềm vui của sự bước lùi, nhường lại sự thành công cho kẻ khác. Vì ta hiểu rằng, ngoài tôn trọng mong muốn của mình, ta cũng cần hiểu thêm sự khao khát thành tựu của tha nhân. Đến một ngày nào đó, ta nhận ra bên cạnh niềm vui đưa đến sự phấn khích, hân hoan vui sướng, những lời hò hét, những cái đập tay, còn có niềm vui đưa đến một nụ cười hiền, một ánh mắt trìu mến. Đến một ngày nào đó, ta nhận ra bên cạnh niềm vui của vai chính, còn có niềm vui của vai phụ. Đến một ngày nào đó, ta nhận ra bên cạnh niềm vui khi có thể trở thành một hình mẫu ta thần tượng, còn có niềm vui khi được là chính mình. Đến một ngày nào đó, ta nhận ra bên cạnh niềm vui nỗi buồn có thể chia sẻ với người ta yêu thương, và có những nỗi niềm ta chỉ có thể chia sẻ với chính mình mà thôi. Đến ngày nào đó, ta nhận ra bên cạnh niềm vui khi có thể giúp được ai đấy, còn có niềm vui khi trông thấy những hoa thơm trái ngọt trĩu cành bên khu vườn nhà hàng xóm. Đến ngày nào đó, ta nhận ra bên cạnh niềm vui khi được ở bên cạnh người ta thương, còn có niềm vui khi chấp nhận để họ đến với điều họ thương. Đến một ngày nào đó, ta nhận ra bên cạnh niềm vui khi tốt hơn mỗi ngày, còn có niềm vui khi nhận ra và đón nhận khiếm khuyết của mình. Và đến một ngày nào đó, dù tình hình có tồi tệ cách mấy, cũng không nói lời tuyệt tình, đó là bi. Chấp nhận thực tế như nó phải vậy, đó là trí. Mỉm cười trầm tĩnh, đó là dũng. Trăm năm nhìn lại, có thể sau này bạn rất giàu, nhưng chắc chắn sẽ có người giàu hơn bạn. Có thể sau này bạn rất tài giỏi, nhưng chắc chắn sẽ có người tài giỏi hơn bạn. Bất cứ điều gì bạn có, một ai đó sẽ vượt qua. Nhưng nếu bạn trung thực, thì hiếm có ai trung thực hơn. Bởi vì bản chất sự trung thực là trung thực. Người ta bảo nhau phải sống cho hơn được những kẻ bình thường ngoài kia, rồi ra sức sống cho hơn người. Có những thứ hơn người để cho một người dưng chẳng liên quan gì tới mình cũng cảm thấy khó chịu. Có thứ hơn người để một kẻ từng là đối thủ cũng phải phục. Sống là chọn lựa. Chọn lựa cho mình một cuộc đời không thẹn với lòng, không thấp thỏi hơn với cỏ cây, vậy là vui rồi. 100 năm nhìn lại, những hơn thua đó thấy chỉ là sương khói mà thôi. Chào bình minh mới. Hôm nay tôi nghe có con chim về gọi, về giữa trời, về hót giữa đời tôi. Một ngày mới bắt đầu, tôi sẽ chẳng màng đến những phiền muộn của hôm qua, vì những gì thuộc về quá khứ thì chẳng thể nào thay đổi được. Một ngày mới bắt đầu, tôi sẽ quý trọng mỗi khoảnh khắc hạnh phúc của cuộc đời mình. Những giây phút hạnh phúc ấy, dẫu ngắn ngủi nhưng chính là món quà to lớn nhất mà tôi nhận được trên thế giới này. Và tôi sẵn sàng san sẻ món quà ấy cùng người khác. Một ngày mới bắt đầu, tôi sẽ đối diện với mọi thử thách bằng tất cả lòng can đảm và tự tin, sẽ vượt qua mọi trở ngại bằng tất cả nỗ lực của mình. Tôi sẽ không lo sợ những thất bại, vì ít nhất sự thất bại hôm nay sẽ là bài học để tôi thành công trong tương lai.
một ngày mới bắt đầu. Tôi sẽ mở tâm hồn và trái tim mình để hòa nhập với những người xung quanh. Tôi sẵn sàng tha thứ cho mọi lỗi lầm của bạn bè mình. Một ngày mới bắt đầu. Tôi sẽ cố khám phá và học hỏi những điều mới lạ. Cố thay đổi nếp sống quen thuộc đến tẻ nhạt của mình. Cuộc sống này có muôn màu muôn vẻ, và tôi sẽ tận hưởng hết những hương vị khác nhau của nó. Tôi sẽ cố gắng sống như một con người tốt nhất mà tôi có thể sống. Một ngày mới bắt đầu, và mỗi ngày sẽ đều là ngày mới.